Bầu Đức, chúng ta phải tỉnh mộng đi, đừng để huấn luyện viên Trauner ru ngủ nữa. Bầu Đức nói bóng đá Việt Nam và người hâm mộ cần tỉnh mộng, thay vì nghe lời ru ngủ đi World Cup của huấn luyện viên Trauner. Tối ngày 19 tháng 1, Việt Nam thua Indonesia 0-1 và bị loại sớm ở ASEAN Cup 2023. Đây cũng là lần đầu tiên Việt Nam bị loại ở vòng bảng ASEAN Cup, 2 lần trước đều đi đến tứ kết. Chia sẻ với Southstar, Bầu Đức cho biết ông cảm thấy buồn, không chỉ về kết quả mà lối chơi của đội tuyển Việt Nam không thấy hiệu quả. Thua kém toàn diện trước Indonesia dù nhiều năm gần đây chỉ thắng và hòa. Bầu Đức nói, người hâm mộ bóng đá Việt Nam và kể cả tôi phải tỉnh mộng thôi. Chúng ta đừng để huấn luyện viên Trauner ru ngủ nữa. Đá như vậy làm sao mà đi World Cup? Bóng đá có thắng thua nhưng thua Indonesia và bị loại sớm thì huấn luyện viên Trauner chắc chắn chưa đáp ứng được kỳ vọng của người hâm mộ Việt Nam. Trận thua Indonesia không chỉ thất vọng về kết quả mà điều đáng lo nhất là cách thua và sử dụng con người không đúng. Nhiều cầu thủ giỏi phải dự bị. Chưa bao giờ tôi thấy Việt Nam đá với Indonesia mà bị lép vế đến vậy. Đá bế tắc lắm, xem không có cửa thắng, nói sòng phẳng là vậy. Chúng ta có lối chơi không bằng họ, thiếu kết dính, thiếu ý tưởng tấn công, sự phản kháng yếu ớt hơn họ. Không bản lĩnh bằng họ do để các cầu thủ tốt nhất như Hùng Dũng, Hồ Tuấn Tài, Văn Thanh, Văn Toàn, Duy Mạnh ngồi dự bị, Bầu Đức nói. Ông chủ Hoàng Anh Gia Lai nhận xét tiếp, tôi thấy đội tuyển Việt Nam có nhiều vấn đề chưa ổn dù huấn luyện viên Trauner đưa ra các mục tiêu mà ai nghe cũng thích và mong muốn thành sự thật. Cái chính nói nhiều mà kết quả kém thì người hâm mộ khó ủng hộ. Tôi nghĩ chúng ta cần đánh giá xem bóng đá Việt Nam đã làm được gì sau một năm không Trauner. Chúng ta đã thất bại từ SEA Games đến ASEAN Cup theo cách buồn nhất. Tôi nói lại rằng, chúng ta phải tỉnh mộng thôi, đừng để huấn luyện viên Trauner ru ngủ nữa. Đá với Indonesia thua liên tục thì nói đi World Cup là chuyện không thực tế. Chuyện lựa chọn cầu thủ lên tuyển Việt Nam có liệu có ổn, có lãng phí người giỏi hay không? Tiêu chí là gì khi đội tuyển Việt Nam lại dùng một số cầu thủ trẻ dự bị ở câu lạc bộ và hạng nhất mà không phải chọn các cầu thủ giỏi ở V-League? Chuyện không phù hợp có thể xảy ra với vài cầu thủ nhưng huấn luyện viên Trauner dường như muốn bỏ hết các cầu thủ giỏi thời ông Park. Làm như vậy là tầm bậy. Huấn luyện viên giỏi phải lựa chọn tinh hoa của bóng đá Việt Nam, đó là những cầu thủ giỏi nhất ở V-League và áp dụng lối đá phù hợp. Tôi thấy huấn luyện viên Trauner có cái tôi quá lớn, đặc biệt thiếu tôn trọng những thành công của người tiền nhiệm. Nên nhớ, ông Park chưa bao giờ thua Indonesia, là huấn luyện viên thành công nhất lịch sử bóng đá Việt Nam. Có lần tôi đọc thấy huấn luyện viên Trauner bảo Việt Nam lúc trước khi bàn thường ăn may và lối chơi của ông ấy mới nâng tầm đội tuyển, nói thế là tự cao quá. Chưa thành công mà tự nhận làm giỏi hơn người làm nên lịch sử cho bóng đá Việt Nam. Tóm lại, hãy nhìn Thái Lan sử dụng các cầu thủ giỏi của họ ở giải này. Họ đá hay không? Quá hay đấy, họ cũng đâu có kiểm soát bóng nhiều, quan trọng là phải ghi bàn và kết quả. Tại sao chúng ta lại để những cầu thủ giỏi nhất, kinh nghiệm nhất ngồi dự bị ở trận đấu với Indonesia? Nên hãy tỉnh mộng đi, đừng để ông Trauner ru ngủ nữa, Bầu Đức kết luận. 3 lý do khiến tuyển Việt Nam thua cay đắng Indonesia. Có những vấn đề về chuyên môn khiến đội tuyển Việt Nam phải nhận thất bại 0-1 trước Indonesia và nói lời chia tay ASEAN Cup 2023 ngay từ vòng bảng. Bại trận 0-1 trước đội tuyển Indonesia khiến đội tuyển Việt Nam bị loại ngay từ vòng bảng ASEAN Cup 2023 dù còn một trận chưa đấu. Huấn luyện viên Trauner và cộng sự chắc chắn cần tiếp tục điều chỉnh rất nhiều khía cạnh chuyên môn cho học trò trong thời gian tới. Không đảm bảo thể lực. Đội tuyển Việt Nam không đủ thể lực để chơi với cường độ cao trong suốt 90 phút. Đây là vấn đề mà huấn luyện viên Trauner thừa nhận trong buổi họp báo sau trận đấu. Vì thể lực không đảm bảo, đội tuyển Việt Nam vừa khó phòng ngự chắc chắn và cũng không đủ nhanh, mạnh để vượt lên đối thủ khi tấn công. Nhà cầm quân người Pháp thất vọng. Hiện tại, đội tuyển Việt Nam mới thi đấu được 60 đến 70 phút. Đến cuối trận dường như các cầu thủ không duy trì được. Lối chơi của tôi yêu cầu cường độ cao, khi không có bóng cũng phải di chuyển nên mỗi trận một cầu thủ chạy trung bình 8 đến 10 km. Để thúc đẩy cầu thủ thì giải trong nước cũng phải nâng cao, vì tất cả các cầu thủ của ta đang chơi trong nước. Ví dụ rất dễ thấy, vào cuối trận đấu, Thanh Bình dù xuất phát trước đối thủ nhưng không thể theo kịp Marcelino Ferdinand. Khi khoảng trống lộ ra, Thành Long buộc phải can thiệp trái luật và nhận thẻ vàng thứ hai. Văn Tùng nước rút ở nửa cuối trận đấu rồi gặp chấn thương và rời sân. Đình Bắc sau màn trình diễn thăng hoa trước Nhật Bản lại gặp vấn đề ở cơ. Về tổng thể, đội tuyển Việt Nam không theo kịp đối thủ ở những tình huống đối kháng. Hàng công thiếu tính sát thương. Tính sát thương khi tấn công tạm được hiểu với hai góc độ là tạo ra cơ hội và tận dụng cơ hội. Đội tuyển Việt Nam làm không tốt ở cả hai khâu này. Ở hiệp 1, đội tuyển Việt Nam không tạo ra cơ hội nguy hiểm bởi ít khi đưa được bóng sang phần sân đối phương. Dù Quang Hải và đồng đội có thời lượng giữ bóng nhiều hơn đối phương. Đầu hiệp 2, khi đội tuyển Indonesia bị ngập trước thay đổi của đội tuyển Việt Nam, một loạt cơ hội nguy hiểm xuất hiện. Lúc này, các cầu thủ lại không thể tận dụng thời cơ để tìm kiếm bàn gỡ. Văn Khang,
Tuấn Anh hay Văn Tùng đều sút không trúng mục tiêu hoặc thất thế trước thủ thành Hernando Ari. Không thể ghi bàn, đội tuyển Việt Nam cùng lắm chỉ có thể nghĩ đến tỷ số hòa. Còn khi để thua trước và rơi vào bẫy của đối thủ, Quang Hải và đồng đội loay hoay với các phương án tiếp cận khung thành đối phương. Thực tế, tuyến giữa của đội tuyển Việt Nam cũng không làm trọn nhiệm vụ. Do vậy, các cầu thủ tấn công phải tham gia nhiều hơn trong việc gây áp lực, thu hồi bóng ở phần sân của Indonesia. Mất tập trung. Ở các trận đấu bóng đá đỉnh cao, 10 phút ở đầu và cuối mỗi hiệp đấu là thời gian rất quan trọng. Khi đó, sự tập trung và trạng thái thi đấu của cầu thủ không ở điều kiện tốt nhất. Nếu mất tập trung, bàn thua sẽ đến với đội bóng ấy. Từ đầu ASEAN Cup 2023, cả 5 bàn thua của đội tuyển Việt Nam đều đến trong thời gian này. Trước Nhật Bản, đội tuyển Việt Nam thua ở 10 phút đầu trận và xuất phát tình huống phạt góc đầu tiên của đối thủ. 2 bàn thua tiếp theo đều xuất hiện trong 10 phút cuối trận. Lúc này, các cầu thủ có phần đuối sức và không tập trung. Nguyễn Philip thừa nhận đáng ra anh nên chuyền bóng chậm hơn để đồng đội có thời gian nghỉ. Bàn thua trước Indonesia một lần nữa đến ở 10 phút cuối hiệp 1, Nguyễn Thanh Bình kéo áo đối phương và đội nhà phải chịu quả phạt đền. Đội tuyển Việt Nam không duy trì được sự tập trung cần thiết. Để thua theo cách này, rất khó để đội bóng xoay chuyển tình thế trong thời gian ngắn. Sang đến hiệp 2, đội tuyển Việt Nam tận dụng 10 phút đầu tiên để gây bất ngờ cho đội tuyển Indonesia. Đáng tiếc, các chân sút lại không thể ghi bàn. Huấn luyện viên Trao Sưa 3 lần thua Indonesia, 1 lần bị sa thải. Đội tuyển Việt Nam dưới sự dẫn dắt của Trao Sưa đã thua Indonesia 0-1 ở lượt trận thứ 2 vòng bảng ASEAN Cup 2023. Vào đêm ngày 19 tháng 1 với Asnawi Mangkulam ghi bàn thắng duy nhất từ quả phạt đền ở phút 42, và đây cũng là lần thứ 3 ông bại trận trước đối thủ này. Không hiểu sao trong hơn 30 năm cầm quân của huấn luyện viên Trao Sưa thường gặp khắc tinh Indonesia với những nỗi ám ảnh. Trận thua đau đớn 0-1 ở Qatar đêm ngày 19 tháng 1 rất khó tiêu hóa với ông thầy người Pháp, khi các học trò của ông đang có nhiều khí thế sau trận ra quân chơi rất hay trước tuyển Nhật Bản. Lần thứ 3, ông Trao Sưa trở thành bại tướng trước Indonesia. Đáng tiếc hơn, thất bại này đồng nghĩa với việc đội tuyển Việt Nam chắc chắn sẽ không thể tiến vào vòng 16 đội, dù vẫn còn một trận đấu cuối vòng bảng gặp Iraq. Điều lệ ASEAN Cup 2026 ưu tiên tính đối đầu giữa các đội bằng điểm nhau, nên giả sử học trò ông Trao Sưa có ghi bao nhiêu bàn thắng vào lưới Iraq cũng trở nên vô nghĩa. Trước đó, khi dẫn dắt đội tuyển U23 Việt Nam tại sân chơi SEA Games 2023, ông Trao Sưa cũng không gặp may. Thầy trò ông bị đối thủ U23 Indonesia đu huấn luyện viên nội địa Indra Shafri dẫn dắt đã thắng Việt Nam với tỷ số 3-2. Tuy nhiên, một trong những trận thua trước Indonesia được ông thầy người Pháp Trao Sưa nhớ đến nhất chính là sự cố ở ASEAN Cup 2004 khi ông còn nắm tuyển Qatar. Khi đó, thất bại 1-2 trước tuyển Indonesia khiến huấn luyện viên Trao Sưa bị sa thải. Trận đấu này diễn ra vào ngày 18 tháng 7 năm 2004 trên sân vận động Công nhân, Bắc Kinh, Trung Quốc. Đội tuyển Qatar thua Indonesia 1-2 khiến ông Trao Sưa phải ra đi sau hơn 7 tháng. 2 bàn thắng của Indonesia trong trận đấu đó được ghi bởi Budi Sudarsono và Punario Astaman và bàn gỡ của Qatar do công Majid Mohamed. Hiện tại, huấn luyện viên Trao Sưa cũng gặp sự cố không may tại ASEAN Cup 2023 và sớm dừng cuộc chơi châu Á bởi Indonesia. Đáng chú ý, đội tuyển Việt Nam chưa từng thua Indonesia kể từ trận bán kết lượt về AFF Cup 2016. Dĩ nhiên, huấn luyện viên Philip Trao Sưa cảm thấy thất vọng vì trận thua Indonesia khiến đội tuyển Việt Nam không thể đi tiếp. Ông Trao Sưa nói, rõ ràng, đây là trận đấu khó khăn. Indonesia sở hữu một đội hình chất lượng, khác hẳn so với hồi thi đấu tại SEA Games hay AFF Cup. Họ có sự bổ sung nhiều cầu thủ nhập tịch, tạo ra nhiều khó khăn hơn cho đội tuyển Việt Nam so với trước đây. Trận đấu hôm nay kết quả được định đoạt bởi một tình huống penalty, một sai số của chúng tôi trong vòng cấm. Dù thua trận, tôi vẫn tự hào về các cầu thủ. Họ đã thể hiện tinh thần chiến đấu rất mạnh mẽ, cố gắng 100% cho tới giây cuối cùng. Trong bóng đá luôn có kẻ thắng, người thua, nhưng khi đã nỗ lực hết sức mình thì không có gì phải cúi đầu cả. Huấn luyện viên Trao Sưa chia sẻ thêm, thời gian giữa 2 hiệp đấu, tôi chủ yếu tập trung điều chỉnh chiến thuật, thực hiện 2 thay đổi người. Thứ nhất là Thái Sơn vì có vẻ hơi ngợp, thứ hai Tuấn Hải chấn thương. Cầu thủ đã động viên nhau để chiến đấu. Chúng tôi có những khó khăn khi phải chịu penalty ở thời điểm cuối hiệp 1. Tuy vậy, tôi tôn trọng quyết định trọng tài. Chuyên gia Phan Anh Tú không nên phán xét huấn luyện viên Trao Sưa. Chuyên gia Phan Anh Tú cho rằng tuyển Việt Nam đang đi đúng đường dưới thời huấn luyện viên Trao Sưa, nhưng cần nhiều thời gian để các cầu thủ trưởng thành. Phóng viên, ông có bất ngờ khi tuyển Việt Nam gặp rất nhiều khó khăn trước Indonesia và chúng ta đã phải nhận thất bại, bị loại sớm ở ASEAN Cup 2023. Chuyên gia Phan Anh Tú, trước khi bước vào trận đấu, nhiều người đánh giá hai đội là ngang cơ nhau, có điểm mạnh riêng.
Indonesia có thế mạnh thực sự, đó là nhiều cầu thủ nhập tịch chất lượng cao, lối chơi tương đối trực diện và dũng mãnh. Ở trận đấu hôm qua, Indonesia sử dụng lối đá phủ đầu, dồn dập. Nếu tuyển Việt Nam kìm hãm được sự hưng phấn này thì Indonesia sẽ bị mất sự nhịp điệu. Chúng ta mới chỉ làm tốt ở hiệp 2 khi tỷ số đang bị đối thủ dẫn trước. Tuyển Việt Nam chơi kiểm soát bóng tốt nhưng Indonesia lại thể hiện tốt hơn về sức mạnh, vì vậy chúng ta bộc lộ hạn chế về thể hình, thể lực. Đây là một trong những điểm yếu cố hữu của cầu thủ Việt Nam, cần phải khắc phục rất nhiều. Khi ra đấu trường lớn, các đối thủ của tuyển Việt Nam hầu hết đều có thể hình, thể lực tốt. Với riêng Indonesia, họ có một trục dọc cầu thủ nhập tịch rất chất lượng, đó là trung vệ, hai tiền vệ và trung phong. Lợi thế này giúp Indonesia phát huy được sức mạnh của mình. So với ngày xưa, Indonesia bây giờ khác nhiều bởi sự bổ sung các cầu thủ nhập tịch. Vì sao tuyển Việt Nam chơi rất tự tin khi gặp đối thủ mạnh như Nhật Bản nhưng lại khó khăn trước một đội bóng cùng khu vực là Indonesia? Trận gặp Nhật Bản và Indonesia khác nhau về mặt tâm lý. Khi tuyển Việt Nam đá với đội 50-50 để quyết định vị thế và tấm vé đi tiếp, khác hoàn toàn đá với đội hàng đầu châu Á. Trận gặp Nhật Bản, các cầu thủ có tâm lý rất thoải mái, thể hiện được hết khả năng, thắng cũng được mà thua cũng không sao. Còn khi chúng ta gặp Indonesia thì cầu thủ có sự thận trọng rất cao, dẫn đến căng thẳng. Chúng ta phải có sự chia sẻ là ở những trận đấu như gặp Indonesia thì sự căng cứng xuất hiện cũng là dễ hiểu. Các cầu thủ phải khắc phục dần dần để vượt qua. Nhiều ý kiến cho rằng một trong những nguyên nhân chính dẫn đến trận thua của tuyển Việt Nam là cách dùng người không đúng của huấn luyện viên Trauser. Cụ thể, huấn luyện viên này không đặt niềm tin vào các cầu thủ có nhiều kinh nghiệm như Hùng Dũng, Tấn Tài, Duy Mạnh, Văn Thanh, Văn Toàn. Thực ra chúng ta không nên phán xét bởi đó là việc của huấn luyện viên trưởng. Tôi chỉ đưa ra nhận định, phân tích dựa vào tình huống trong trận đấu. Không thể đánh giá là huấn luyện viên đúng hay sai được. Cá nhân tôi cho rằng tuyển Việt Nam gặp đối thủ thực sự có sức mạnh, chơi áp sát, trực diện và quyết liệt, nên vấn đề về thể lực của các cầu thủ Việt Nam bị ảnh hưởng, từ đó tác động tới lối chơi. Còn việc ông Trauser có dùng cầu thủ này nhưng không dùng người kia thì huấn luyện viên họ có suy tính. Trong một cuộc chơi thì sự tính toán có thể đúng, có thể sai, và các cầu thủ có thực hiện được hay không lại là một chuyện. Nếu ở trận gặp Indonesia các cầu thủ trẻ đá tốt và tuyển Việt Nam thắng thì lại khác. Tôi cho rằng mấu chốt cơ bản nhất của tuyển Việt Nam là vấn đề thể lực cần phải khắc phục. Hầu như các vị trí chủ chốt đều chơi không đạt yêu cầu. Với trận thua Indonesia và là đội bóng đầu tiên bị loại ở ASEAN Cup 2023, ông cho rằng niềm tin của người hâm mộ với huấn luyện viên Trauser cùng tuyển Việt Nam có bị ảnh hưởng. Chúng ta phải có sự kiên trì. Tuyển Việt Nam cho thấy sự mới mẻ về cách tiếp cận, lối chơi ở trận gặp Nhật Bản. Điều quan trọng là lối chơi đó phải nâng cao được sự hiệu quả. Còn về đường dài, rõ ràng khâu đào tạo cầu thủ là xu hướng của huấn luyện viên Trauser. Huấn luyện viên người Pháp thích dùng những cầu thủ do chính mình đào tạo. Đây là một quá trình lâu dài chứ không phải ngày 1, ngày 2. Sự khắc phục về thể hình, thể lực là rất khó, bởi đó là điểm yếu cố hữu của cầu thủ Việt Nam, cần làm một cách tổng thể từ các địa phương, câu lạc bộ, V-League. Nhìn chung, tôi thích cuộc cách mạng về lối chơi cũng như con người ở tuyển Việt Nam hiện tại. Lối chơi ấy đang hình thành dần dần, các cầu thủ trẻ tự tin chơi kiểm soát bóng. Nhưng sự điêu luyện về kỹ năng cần phải được nâng cao, mà điều này lại phải trải qua các trận đấu, các giải đấu. Tuyển Việt Nam trải qua trận gặp Nhật Bản với sự tự tin, trải qua trận gặp Indonesia với tâm lý đè nặng. Sau những trận như vậy thì các cầu thủ mới đi theo định hướng nhất định, trưởng thành được. Xin cảm ơn ông. Video tuyển Việt Nam 01 Indonesia, nguồn FPT Play. Xem trực tiếp và trọn vẹn ASEAN Cup 2023 trên FPT Play tại https://fptplay.vn. Tuyển Việt Nam bị FIFA trừ điểm nặng vì thua Indonesia. Trận thua Indonesia 0-1 ở ASEAN Cup 2023 không chỉ khiến đội tuyển Việt Nam sớm bị loại, mà còn bị FIFA trừ điểm nặng trên bảng xếp hạng thế giới. Tối ngày 19 tháng 1 năm 2024, đội tuyển Việt Nam nhận trận thua 0-1 trước Indonesia ở lượt trận 2 vòng bảng ASEAN Cup 2023. Đây là trận thua đầu tiên của bóng đá Việt Nam trước đội tuyển xứ Vạn Đảo sau nhiều năm, khiến thầy trò huấn luyện viên Philippe Trauser chính thức phải sớm dừng bước. Không chỉ thế, trận thua này còn khiến đội tuyển Việt Nam tụt hạng thê thảm trên bảng xếp hạng của Liên đoàn bóng đá thế giới, FIFA. Cụ thể, sau trận thua Nhật Bản, Việt Nam bị trừ 7 điểm, từ 1.236 còn 1.229 điểm và xuống hạng 95 thế giới. Tiếp đó, với trận thua Indonesia, chúng ta bị FIFA trừ tới 23 điểm và có nguy cơ bật ra khỏi top 100. Lý do của việc trừ điểm số rất nặng này là bởi trước khi trận đấu diễn ra, Indonesia kém Việt Nam tới 51 bậc trên bảng xếp hạng FIFA 146 thế giới. Lúc này, theo FTSE Ranking, đội tuyển Việt Nam 1.206 điểm bị tụt 5 bậc.
từ vị trí 95 thế giới xuống hạng 100 trên bảng xếp hạng FIFA. Nếu tiếp tục để thua Iraq ở lượt trận chia tay vòng bảng, thầy trò huấn luyện viên Traucier hoàn toàn có thể bật khỏi top 100 thế giới trong tháng 1 năm 2024.